cách làm sao chú Hai, gặp cách làm sao chú Hai? Lúc còn ở gần á. Dạ. Chị Cộng á. Dạ. Hồi xưa á chú Hai? Chị Cộng á, ổng bước qua là ảng gì con rắn nó ở dưới. Gắn ở dưới chân ông? Không, ở dưới là ảng. Dạ, ở dưới là ảng. Cũng như mình bước là ảng thì nó bước cục đá một bên đi một bên vậy đó. Dạ dạ dạ. Mà nó nằm ở dưới kìa. Dạ. Mà mình nhìn thấy. Dạ. Nhìn thấy đi hết nổi. Đó. Dạ. Rồi người ở xa, sao mày không đi? Xô ổng. Ông Tư Xuân này đi tốt rồi. Dạ. Rồi mấy ổng lấy cái tay kè, cái ông nội đó nhìn thấy đái để quần luôn. Rung đái luôn. Chỉ thấy cái mình không mà gì đó chú Hai? Cái mình, cái đầu nó luôn, thấy mắt luôn á. Thấy đầu luôn hả chú Hai? Vậy là ông nằm thanh tròn ở dưới hả? Không nằm tròn, nó nằm dài á. Ổng nghe, nó gần tối rồi. Dạ. Ổng nhìn thấy trời cái gì mà đen thui lui. Mà bự dữ lắm. La dữ trời. Ổng nhìn thấy là con heo, con gì cũng có luôn, con mang con gì cũng có luôn. Dạ. Con nai con gì chạy lên. Ổng sợ con rắn quá. Xíu nữa mới tới đường lên núi. Ở đây là chùa Cô 11. Lâu lắm rồi không có lên thăm chú Hai. Đây tới đường lên núi rồi. Đường lên núi này quý vị, lên chỗ nhà chú Hai Quao á, chú Hai Hành Lai.
kia dốc cũng dài đó. Cua gắt gắt không. Dốc này là đứng nhất. Dốc hồi nãy đó là nó kêu là dốc Cây Thị. Gần tới chợ Nhà Mát của Hai à. Mới tới chú Hai thím Hai ơi. Cái này khỏe hả chú Hai? Chích thuốc mỗi ngày. Ý sao chích thuốc? Người ta lấy phổi. Ông bị yếu phổi hả? Ông trời lấy phổi. Lấy phổi. Yếu phổi hả chú Hai? Ông bớt hút thuốc đi, đừng hút thuốc nữa. Rồi chích mỗi ngày. Chích hơn tháng rồi. Rồi bị làm sao chú Hai? Nó bị phổi. Bị phổi, bị lao phổi. Mệt dữ lắm. Mệt dữ lắm. Mà chạy xe lên được. Dạ. Mà đi mệt. Dạ. Đi bộ thì mệt. Mệt. Chạy xe thì chạy lên được. Như còn nhẹ không sao. Cái thằng đó là làm cái gì nữa rồi. Nguyên hả? Cỡ này có khách không chú Hai? Khách ngày này có nhiều. Dạ bữa nay ta đi nhiều. Bị gì rằm tháng 7 nè. Ta đi giếng núi. Hơn 100 người lên xuống. Dạ. Mà không có mua cái gì hết trơn. Dạ. Được một đoàn kia nó mua nước sôi. Dạ mua nước suối. Mua nước sôi được 10 chai. Dạ. Được 50 ngàn. Rồi. Vậy là hồi sáng giờ ông bán được 10 chai nước suối. Yeah. Có tiền chơi nước. Cảm ơn con. Mới lên đồng chí. Khỏe hả? Chia nhau ăn đi. Sao vậy? Cái này làm gì Nguyên? Thì em chở đá làm đường. Đang làm đường đi chảnh ha. Làm tới đâu rồi? Tới lên khỏi nhà của chính mình chưa? Khỏi. Gần tới Nam Hải rồi. Dạ gần tới rồi. Dạ. Rồi tới đất vườn Thần Thích rồi. Dạ. Chỗ cái đường mình đi qua bên Ô Lâm đó hả chú Hai? Tới đó đã hả? Dạ. Vậy là chạy xe lên đó được luôn hả Nguyên? Được. Im cái gì là quá im mà. Chắc trong năm nay cũng gần tới mẹ Nam Hải rồi. À. Hôm nay Quang Năm.
năm nó tới. Tại mưa nè, mình làm trễ. Với lại già già không à, làm đâu phải như thanh niên. Làm cái đường đó nó đi Nam Hải chạy xe tới chỗ luôn. Đi bộ nó cũng êm luôn. Dạ đi bộ nó cũng khỏe nè. Nó không có dốc đứng. Dạ. Dốc lại. Dạ lại. Không phải như là bên kia. Dạ. Bên kia wow. Đi không nổi. Mấy bữa gà chú hai bị bệnh phổi hay cái gì. Hổm mệt. Tưởng đi rồi. Sao chích thuốc này bớt rồi cười giỡn nè. Rồi chuẩn bị làm đường tiếp tục nữa hả chú hai? Sửa lại á. Bị mình làm hồi lúc trước rồi nó bể. Dạ 3 năm rồi. 3 năm. Mưa gió người ta đi nhiều. Bị nước mưa. Dạ. Nước nó lớn quá. Nước nó chảy xuống nó đứt khúc luôn. Dạ. Chuyến rồi mưa ở trên này chắc nước ầm ầm quá hả chú hai? Ôi, ngập, nhà chú cũng ngập luôn á. Ngập luôn. Lúc đó. Dạ. Nước nó chạy mạnh dữ lắm. Dạ. Đứt hết trơn. Theo đường. Chú hai mới làm cái đường lại làm bậc thang luôn nè quý vị. Theo đường con chạy lên thấy không? Đứt khúc luôn á. Dạ. Nó bẻ. Ở dưới này cũng làm bậc thang luôn nè. Bên làm bậc thang bên đường chạy xe lên tới nhà mát. Còn cái bên đường lên Nam Hải thì bên kia quý vị, người ta đang làm. Chú hai người ta ngang đây nó cho tiền nhiều không làm nhiều. Là cho Khách về nó cũng la. về 300.000 thì xuống mua xi măng với cát lên làm. Bệnh rồi mà còn gán làm cho mấy tụi tôi đi nữa trời. Ông gan thiệt. Ông gan thiệt. Chứ nói vậy đó, làm chừng nào chết thì nghỉ làm. Rồi ông Năm nói được có người thôi. Thấy vậy đó, anh em bà con cô bác thấy vậy đó. Số tiền anh em đóng góp, anh em cho ổng mua xi măng với đá bụi ổng không dám nhúc nhích của mình đồng xu nào. Nếu mà anh em bà con muốn cho ổng có ăn cho riêng, Yeah. cho tiền ổng ăn. Mà cái vụ là tôi góp đó là tôi gom con cháu là để làm đường để cho ổng, mà ổng không có dám nhúc nhích của mình. Cái tiền nào Tôi là... nói hoài, nói vừa làm vừa ăn, ổng không chịu, sợ mất một phần của người ta. Yeah. Ổng nói vậy đó. Tiền nào làm đường thì làm, còn tiền nào ăn. Ông không làm sao mang tội tôi người làm mà. Nhưng mà phải ăn uống mới có sức khỏe mới làm được. Tại chú hai biết sao không? Ông trộn hồ đó rồi bụi bặm đồ này kia, cho nên ông bị phổi á. Bị bụi xi măng vậy nè con. Bị là đóng góp, có nhiều khi đó người ta có tiền ít á. Yeah. Người ta 20 cũng có, bị người nghèo á. Yeah. Rồi nếu mà mình lấy số tiền đó đi mua ăn uống rồi mất phần của người ta, mất phần xi măng. Yeah. Đó. Yeah. Rồi người ta là phước của người ta nó mất cái chỗ đó, không Yeah. có được người ta đạt đi lên xuống. Yeah. Đó. Mình suy nghĩ người tu hành mới biết cái vụ này. Yeah. Bởi vậy mấy chú không có dám nhúc nhích, không có dám nhúc nhích số tiền. Yeah. Mình xài rồi lấy cái này uống cà phê này đó, để cho người làm luôn á. Yeah. Mà mất số phần tội nghiệp ta. Yeah. Thôi để nguyên đi, mua cho hết luôn, nó có đầy đủ luôn. Yeah. Ai cũng có được phước luôn. Bị người ta đi đạp mỗi ngày lên xuống, người ta Yeah. được hết trơn tất cả. Nói vậy mấy ông Năm hơn đó thầy học nữa rồi, ông không chịu xài tiền của người ta. Mà nếu mà mình muốn cho ổng ăn được là mua gạo mua gì ăn được nó phải cho riêng. Mà ổng để túi khác ha. Coi để ý coi. Còn Cái nào tiền cho ổng á mình để sợi dây thun á mình để cho ổng sẵn rồi, mà ổng để vô cái giỏ sách. Tiền mình cho ổng để vô trong túi. Rồi nếu mà muốn biết đi theo ổng đi, móc lấy cho bả hết rồi, không có cho còn đồng xu nào. Mà số tiền làm phước này ổng không cho. Yeah. Ổng không giao cho bả. Còn cái đoạn đường từ cái ngã ba nó qua bển cỡ 500 mét.
Còn đoạn đường từ ngã ba qua bển chắc cỡ 500 m nữa rồi chú hai. Cỡ 6 à. 600. 600. 600 m. Bị đường nó quẹo á con. Dạ dạ Quẹo cua. qua quẹo lại. Dạ. Nếu mà mình nói ngay thẳng thì nó 400. Dạ. Vì nó cua qua lên xuống lên xuống. 600 m. Làm lần này ai cũng la hết trơn á. Khách nhỏ khách lớn vậy. Đòn lớn đòn nhỏ vậy nó la hết trơn. La vậy hết trơn. Đẹp lắm chú ai ơi, làm lần này chắc hết cỡ rồi. 600 m chắc cũng 500-600 bao xi măng. Chưa biết đâu, tôi nói chưa biết đâu. Bị ở trên núi mưa. Yeah. Mưa lớn chừng nào nó nước nó chảy á, nó chảy nó bốc rồi nó bể à. Dạ dạ. Bị nó xối á. Nước chảy ầm nó đè xuống nó xối. Nó xối nó trôi cát ở dưới chân đó là sụp rồi. Nó sụp liền. Dạ. Chắc cỡ 400-500 bao xi măng nữa mới có đủ hả chú? Wow, không đủ đâu. Con tính đây nè, làm nấc này nè, có 3 nấc à, có 3 nấc một bao à. Cỡ nhân thước bao. 600 bao 600. Con làm ở trển với chú con biết sẵn rồi. Dạ, 600 bao. Mà cái đó làm nấc thì lúc đó bao. mình làm nấc nhỏ thấy không? Dạ. Được một bao được có 10 mấy nấc à, 12 nấc rồi lúc đó. Dạ, mà làm nhỏ xíu. 5-6 tấc à. Cái này làm cầu thang nó lớn rồi, có 3 cầu thang à, 1 bao. Dạ. Rồi từ đó tới đó con biết hết bao nhiêu bao không? Nhưng mà từ đó qua bển mình làm bậc thang ít rồi chú hai. Coi từ đây xuống tới đó là làm nó là hết 70 mấy bao rồi đó. Dạ, 70 mấy bao xi măng. Ôi rồi tiền đá bụi nữa. Đâu một mình đổ là một bao xi măng nó được có bà dài vậy đó. Dạ dạ. Đá bụi một khoảng cỡ hơn thước à. Khối một được bao. Nhiều bao xi măng hết chú hai. Rồi chắc 5 bao á. Khối 5-6 bao xi măng cái gì? Khối cát đá bụi á. Một khối là không là cái vụ là mình trộn á. Trộn xi măng. Dạ. Trộn xi măng là cái này mình để là có 6 bao à. 6 bao vậy là khối được 5 bao xi măng. Khối trộn được 5 bao xi măng. Ôi. Thì bây giờ chú đâu có làm được, mướn người ta một đứa. Chứ giờ ông bệnh rồi làm gì nữa. Mình đứng coi cho người ta làm. Dạ. Thì bây giờ tiền nó cũng ít. Nếu mình mướn 2 người mình không có tiền trả ta. Dạ. Thôi mướn người đi. Người lên đây làm cũng mấy trăm ngàn người ngày. 350. 350. Ngày mấy trăm ngàn, 350 chục ngàn. Rồi nếu mà mình lấy 2 người thấy 700 rồi. Rồi có tiền đâu mướn ra. Để làm lê gai có nhiêu mình làm nhiêu. Rồi khách người ta cho mới có tiền làm. Khách không cho là ngừng bị là kiếm tiền đâu được nữa. Chiến rồi cái nhà mát này là đòn của ông chú Nam Nguyên cho tiền Không, khách. không. Cái này là của ông Sư ở Sài Gòn. Dạ, ông Sư ở Sài Gòn cho tiền. Mà ông không có cho biết tên. Dạ. Mình hỏi tên ông không chịu. Dạ. Ông cho... nói khỏi. Ông hỏi rồi tôi biết rồi. Ông hỏi tên tôi, xứ tôi ở đâu là tôi biết rồi. Tôi biết là cái ý của ông á, muốn viết tên tôi để chỗ tôi ở chỗ nào là tên của tôi luôn. Tôi biết mà. Ông hai nói tôi hiểu. Tôi khỏi. Làm đi. Vậy là ông Sư ra ở Sài Gòn á hả chú hai? Ông nói tôi cũng giống mấy người Khmer vậy đó. Làm không có muốn được mặt. Ông nói vậy luôn. Yeah. Mình làm phước có chư vị hai bên, chư thần hai bên mà chứng kiến hết rồi. Vậy là ở dưới chỗ xây nhà vệ sinh là dọn hết rồi hả chú hai? Chứ nhà vệ sinh lúc trước xây khách quá đông đi nó tràn ra luôn. Đó là mình đứng rồi làm cái tay vậy nó hơn. Dạ. Xây cái hầm hay xây cái hầm ở dưới cho nó lớn mới được. Xây cho nó lớn mới được. Rồi bà dài á là khoảng cỡ coi một chỗ bị mình làm tới 4 chỗ.
Giờ 4 chỗ mình làm cỡ 4-5 mét đó. Một chỗ là mình làm đừng có cho tới mét hay bờ Mét để cho nó rộng rộng chút xíu cho nó thoáng, chứ không làm chặt quá đâu được. Mét hoặc mét 2 cũng được. Vậy mà làm 6 mét đi 4 chỗ. Dạ rồi dạ. mình chia ra, Dạ dạ dạ. chia cho nó bằng nhau á, cho nó rộng người ta dễ. Cho người Chỉ ta làm đi. nó nhỏ nhỏ quá vô. Ô chặt cứng à, Chặt hôi lắm. chịu không nổi. Dạ. Rồi mình để mua thùng chứa nước để dưới cho người ta xối, cho nó dội, cho sạch sẽ mới được. Xây nhà vệ sinh. Mà chú Hai muốn có Có nhà mấy vệ bà sinh. nói có ông Hai thôi mà người dân tộc Khmer đi theo đoàn Nam Miên á. Dạ. Có chú thôi biết làm đường cho người ta đi, rồi đó là chú với mấy tụi tôi được phước bằng nhau. Chú có công, mấy tụi tôi có khổ, Dạ. mà bằng nhau. Dạ. Mà còn thua ông á, bị ông mệt. Tôi không mệt, ra số tiền nó không có mệt, ông ghè mới mệt. Ông được nhiều lắm. Dạ. Kiếp sau ông chắc đẹp trai quá. Cho nói mô Phật. Đẹp giống ông Phật đi. Nói ông Phật đẹp lắm. Bà đó nói luôn đẹp lắm. Đừng nói là đàn bà, đàn ông cũng thấy ổng thương luôn. Người có công, người có của. Làm đường đi công đức vô lượng. Để người ta làm phước tới. Dạ. Giờ chú Hai làm đường lại, sửa lại êm hết rồi quý vị. Mưa gió ở trên này, mưa gió nó lỡ cát, nó trôi cát cho nên nó hay bị sụp. Ở trên đó chú Hai chán hết trơn luôn rồi. Chán xi măng hết rồi. Tới cái chỗ đường quẹo đó rồi vậy thấy chạy xe êm không? Dạ êm, rộng. Chạy thông thả luôn. Chú Hai cái này hết đi hang nổi rồi. Hết nổi. Hết nổi. Đi Bệnh chút nè. với mẹ đây. Dạ. Đi bên phổi mà chừng nào ông lành cái phổi ông khỏe lại ông Cho nó khỏe đàng hoàng. Dạ dạ. Cho nó khỏe đàng hoàng làm giấy passport đi Campuchia luôn. Dạ. Bị có thấy mấy thằng YouTube ở bên Campuchia á, Dạ. nó vô trong hàng núi Dạ. để ở Bát Trà Bon á. Dạ dạ. Để đây được nè, có chừng chút xíu nữa tao tới đó mà. Vô đó chắc wow liền liền quá. Chút xíu nữa tao với con tao tới đó. Bấy lâu nay ông lên đây lên xuống có gắn hô mây có xuất hiện nữa không chú Hai? Hết rồi. Thì mấy ổng đi tu hết rồi. Chắc người ta không có cho gặp. Dạ chắc không cho gặp nữa. Bị là chú bệnh nữa. Dạ. Mà cái thằng nhóc đó nó gặp hoài á, cái thằng nhóc đó nó Nát. gặp một lần nó còn gặp nữa đó. Nó la thấy con đĩ bà. Sao lại nhóc đi quét mày khách xuống bây giờ không có được đâu, mấy ông đó gặp nữa. Bữa nay nó không có lên hả chú Hai? Nó sợ mình ấy nó không đi á. Nó trời ơi nhỏ xíu bơ lớn đi nhỏ xíu. Nó làm cái ta bơ lớn đi nó nhỏ xíu. Dài lắm. Con chỗ này thiệt á. Dạ. Nó lên xuống. Bị chỗ đó ngay ăn chỗ cái dòng nước đó chú Hai, nó lên xuống nó uống nước á. Còn lên nó hôi nó không. Hôi dữ lắm hả chú Hai? Thế mày. Hôi lắm. Thêm đi quét á. Dạ. Rồi tới nó cho nó con làm nó cho người ta rửa tay rửa mặt đó. Dạ. Tới đó rồi hôi á. Chỗ cái hồ nước mà con làm cho người ta chứa nước để rửa tay rửa mặt đó ha. Vậy là nó xuống đó nó uống nước rồi chứ mày. Vô quá. Bị mình làm chỗ chứa nước đó, cái bồn Cái chứa này nước. nó đi ngang đó mới nó còn. Cái hôi. Nó hôi. Hôi. Dạ nó hôi. Hôi lắm. Rồi cái chỗ nó ở đây nè.
Dạ. Mà Nó lên xuống nó uống nước á. thôi quá Kim nói ông bà ông Cái thật này chắc nó qua cái chỗ 5 căn. Dạ dạ. tôi bà đi đi quét đường cao. đừng cho tôi gặp đi hết trơn tôi sao Mà bên đó đây khỉ nhiều nữa. khi mỗi ngày luôn bự lắm này nè Bên đó là khỉ nhiều luôn. Thì nhất nó la hoài. 2-3 ngày nó thêm lên quét cái giòn đường đó Dạ. khi bự lắm mà lớn nha. Dạ. Rồi sáng có 50 người xuống đó. Nói thằng nhóc đi đâu, nói thằng nhóc đi học rồi. Bữa vậy mới lá cây đại nhóc. Thằng nhóc Mấy ngày nó thằng nhóc nó mệt còn quá. nó quét của nó sạch sẽ. Dạ. Hồi sáng nó hột cát dưới không ai nấu cơm cho ông lên nấu cơm. Nếu mà bả không có lên là chú không ăn nữa. Chú làm không được. Dạ. Dạ. Hết gạo ăn cái chặt cây trúc bán lá. Bán lá. Một ký được nhiêu cho chú hai? 80. 80.000. Rồi được mấy ký chú hai thứ hai? Mấy cây nó được 5 ký. Dạ 5 ký được 400.000. Dạ mua gạo Mua gạo ăn. mua được 30 ký còn nếu mua khô ăn. Dạ. Có được mấy cây trúc. Dạ. Lâu rồi ở trong chỗ cái sóc nhà chú hai người ta đâu có phát gạo hả chú hai? Không có. Dạ. Phải có Mỗi nhà lần, nào đâu. trong sóc là trong xã thì người ta kêu thường người ta kêu cho rồi. Dạ. Thì bây giờ không có. Lâu rồi hả chú hai? Rồi ở trong xuôi vàng cũng vậy, cũng không có luôn. Dạ. Phải có nhà hảo tâm là cho chừng 50-70 phần, 100 phần á, phần 10 kg 20 kg thì cho bà con ở trong sóc đó người ta đỡ khổ. Hồi năm ngoái ông sư ở dưới là cho chú 100 phiểu cho đưa cho mấy người nghèo á. Dạ. Chú đưa ra hết trơn, đưa Dạ. hết trơn rồi mới lại nói với ổng là tôi đưa hết rồi. Vậy ông con để ông không đâu có, ông sư không có nói tôi cho ta hết rồi. Ông lắc đầu luôn với trời ơi trời. Tôi cũng quen nói nữa. Thôi nè đi biểu người ta đi mua một phần cho ông ai. Là ông sư ở chùa Cô 11 đó hả? Ông nói trời. Ông cười. Tại ông kêu cho phát cho người ta Ông mà. nói cho phát người ta tôi đâu có dám để. Dạ. Trời ơi ngày quá em. Ông cười quá trời cười. Chú hai nói vụ mà ngay quá hé, con mới nhớ là ở bên đá cây á, là cái thế giới bên kia ở bên đá cây đó chú hai. Cái gì? Lúc Đá trước cây. đá cây lúc trước ông đi lên 11-12 giờ trưa hay có mùi này mùi nọ đó chú hai. Ồ. Thì bây giờ người ta làm vườn ở đó cũng nghe nói còn vậy bài. Còn hả chú hai? Còn. Vậy là người ta còn ở đó rồi chú hai. Còn. Nè đừng nói gì dưới đây nè. Ở dưới Chỗ này, nhà đó. chỗ nào chú hai? Có ngày đó là bà sắp xếp để vô trong nhà hết rồi. Nước ngọt nước gì, nước Dạ. đá nước gì. Dạ. Tính phá cửa. Nghe chiêu riêu dưới á. Ở chỗ nào chú hai? Chỗ nhà ta mới cất á. Chỗ cái bãi đá mới dọn đó hả? Chỗ Nguyên đó coi chừng giùm nhà nó đó ha. Chỗ nhà cất nhà đúc đó đó. Dạ, nhà xanh xanh ở dưới chỗ này. Nó la chiêu riêu luôn á. Dạ. Rồi chết mẹ bà lấy đồ ra khách lên mẹ. Chú cũng đi chép lấy ra. Dạ. Lấy nước đá lấy nước ngọt ngồi coi gì nửa tiếng đồng hồ không thấy. Dạ. Không thấy thì chú cầm con béo đi coi có ai đâu. Dạ hồi mấy người đó hả chú hai? Mấy người Quỳnh que lá, Vinh Vi. mấy người nhỏ để Dạ. chú nói Người ta giỡn. kẹo á. Dạ.
rồi làm Huynh quê. không có cho mình thấy đường đi về nhà đó là cũng có mấy tụi nó đó. Dạ. Là có kẹo cho nó. Vậy là cho mấy ổng thấy giỡn, đường. mấy ổng giỡn dữ hả chú hai? Ừ. Tưởng có khách lên. Nó không làm gì mình đâu mà tại nó giỡn. Dạ. Giỡn rồi nó thấy mình đi hoài, đi kiếm đường đi nhà hoài, đi quỷ, nó cười vậy. Dạ. Vậy là mấy ổng Nếu còn... mà có kẹo mình thả ơi mấy nhỏ ơi, mày làm gì tao chết rồi, tối rồi, thả tao đi mày ơi, đừng giỡn nữa. là cho mình đi về liền hả chú? Cho mình đi về, được kẹo cho mình về. Kẹo. Vì là mấy ổng còn ở đây ha chú hai. Còn núi này còn linh thiêng ghê. Ở chỗ này với bên đá cây hả chú hai? Với ở trên chỗ lò ản của ông Chính Đinh Lăng. Tại nhà luôn đó. Dạ. Tại nhà hồi lúc đó nhà cất gần lò ản luôn. Dạ. Phóng ra trong nhà ra thấy luôn á. Chú hai thấy luôn. Thấy luôn á. Dạ. Tóc nó vàng vàng giống tóc Tây. Dạ. Mà không có lớn, bằng thằng nhóc của đó. Bằng nắp. Ừ. Giỡn lắm. Dạ. Rồi người lớn người ta không có làm gì mình đâu. Dạ. Người ta ngay, người ta Người bên đó là người ngây người không? ta đọc kinh đọc gì, người ta đâu có làm tới gì. Dạ. Là nó lộn một cái là mình đái hay ỉa gì để nhà người ta mình không có thấy đó. Dạ. Cái đó là người ta mới bỏ mình hả chú? Mới người ta buồn, người ta làm cho mình bệnh. Dạ. Đó vậy thôi. Cũng như chỗ này nó ăn uống ở trên này nói sao á, rồi tới rồi nó có vợ ổng bắt lộn. Dạ. Nói là trong một tao lên ở với mày, Dạ. nói với con mày nhó, tao không lấy vợ đâu, tao không có lấy vợ, tao ở cuộc đời tao vậy thôi, thanh niên thì dài tới đi đâu có vợ. Dạ. Mới đi coi thầy bói đến số thấy mới mận đồ cho ổng, cúng kiến cho ổng mới Cũng mới hết. ông tha lỗi. Dạ. Tại ông hứa mà không giữ lời. Cũng như mình đi hang đi núi nè, mình cũng không nên nghi hoặc vào trong bụng nữa hả chú hai? Bởi vậy mới thấy sao hoàng cháu đây nó nghi hoài mới Dạ. vậy. Ở Dạ. chỗ đó mình coi nó Đâu có gì đâu. ừ Ừ. mà nó là không ấy nữa. Chỗ đó là không phải là nó té xuống được nữa. Dạ. Sao tiền con cái chết mới chú thằng này nó ghi trong bụng. Dạ. Nghi hoặc trong bụng. Như không tin tưởng người ta đó chú hai. Cái này người ta nhìn chú nói cho đúng đi, bị chú là đốt nhang rồi chú nói trình người ta đàng hoàng. Dạ. Rồi hai đứa con tôi một người nó ở Sài Gòn, nó không có biết cái gì đâu, đừng bắt lỗi nó hen. Một người ở Cần Đăng, đừng bắt lỗi nó, bị nó vui lắm. Nó nói nó ngờ sao đừng bắt lỗi nó. Rốt cuộc tại vì nghi hoặc trong mình không tin tưởng. Có tôi ở đây nhìn tôi. Dạ. Cho nên bị dọa cái hết hồn. Trời ơi, Dạ. hết hồn hết vía luôn. Hết hồn. Wow. Là cái gì Ông chú đó, hai? Găng hổ mây. Là ai gặp chú hai? Ông Trư Sơn. Dạ. Ông Trư Sơn bí thư. Cách làm sao chú hai? Gặp cách làm sao chú hai? Lúc còn ở gần á. Dạ. Việt Cộng á. Dạ. Hồi xưa á chú hai? Việt Cộng á. Ổng bước qua là ảng gì con rắn nó ở dưới. Gắn ở dưới chân ông? Không, ở dưới là ảng. Dạ, ở dưới lò ảng. Cũng như mình bước là ảng thì nó bước cục đá một bên đi một bên vậy đó. Dạ, dạ, dạ. Mà nó nằm ở dưới vậy. Dạ. Mà mình nhìn thấy. Dạ. Nhìn thấy đi hết nổi. Đó. Dạ. Rồi người ở xa, sao mày không đi xô ổng. Ông Trư Sơn này đi tốt rồi. Dạ.
Rồi mấy ổng lấy cái tay kè, cái ông nội đó nhìn thấy đái để quần luôn. Rung đái luôn. thấy chỉ thấy cái mình không mà gì đó chú hai. Cái mình, cái đầu nó luôn, thấy mắt luôn á. Thấy đầu luôn hả chú hai? Vậy là ổng nằm thanh tròn dưới hả? Không nằm tròn, nó nằm dài á. Ông Ồ. nói cho kể cho nghe đó, nằm dài đó mày, hên lai đụng không mày đỡ hơn tao á. Tao đụng bước đi không nổi luôn. Bước đi không nổi luôn. Ông Tư Sinh là chú của thằng Kẹt, Dạ. bí thư xã núi Tô. Bây giờ chắc mấy ông bự giờ tu hết rồi hả chú hai? Chắc tu, chắc một cái nữa chắc chết quá. Dạ. Bị lâu năm quá đó. Chết không chết đâu chú hai, mấy ông gắn sống dai lắm ông ơi. Chắc mấy ông tu á. Hồi lúc là Mà sao không thấy da hả chú hai? hồi lúc mà 1965 á. Dạ. Rồi 65 đó là đi bên Khmer, Dạ. nó qua đi bên Campuchia. Đi bển hết rồi chú hai. Núi Tô, núi Cấm, núi nào đi gom đi hết trơn luôn á. Dạ. Mấy con lớn Dạ. gắn cũng đi luôn, gắn đi trước ta. Dạ. Con heo, con gì, con khỉ gì cũng đi theo luôn á. Dạ, đi qua Campuchia hả? Đi qua Campuchia. Bây giờ... Đi gặp chú tôi á, chú tôi đi Càm Câu á. Dạ. Rồi có đồ con chung á, để con Dạ. chung đàn để Càm Câu á. Dạ. Ổng mang, còn mang vậy luôn á. Ổng nghe, ồ nó gần tối rồi. Dạ. Ổng nhìn thấy trời cái gì mà đen thui lui, Mà bự dữ lắm la dữ trời. Ổng nhìn thấy là con heo, con gì cũng có luôn, con mang con gì cũng có luôn. Dạ. Con nai con gì chạy lên. Ổng sợ con rắn quá, thang nước lên á, thang nước lên cầm. Rồi ông gặp rồi ông làm sao chứ hai? Nằm ở đó luôn một đêm, Không dám đi đâu hết trơn hả chứ hai? đi đâu vậy, xỉu luôn á. Ôi. Xỉu không có biết luôn á. Dạ. Nằm ở đó luôn á. Rồi cái đồ mang con chung đàn để Cầm Câu á, Dạ. còn mang gì đó. Dạ. Chết chỗ đó luôn. Ý rồi ông xỉu như vậy rồi không gắn nó đi qua nó không làm gì ổng hả chú hai? Đâu có làm gì, người ta không có làm gì. Dạ. Rồi cỏ cỡ này nè, cỏ Dạ. đi luôn. Dạ, nằm sập Cũng lép. như là đường lộ mới. Dạ. Nó đạp đi đông dữ lắm, không có cỏ gì. Không có tả con rắn bao lớn không chú hai? Trời ơi, nó đông khoảng cỡ là bà ngang vậy đó, nó đi đây á, đường nó đi đó. Dạ. Bà ngang vậy khoảng cỡ là 7 thước đó. Ôi. Đứt hết trơn, là cái vụ cỏ này kia nó không còn. Dạ. Cũng như là đường lộ đường lộ. Rồi sáng rồi không, chưa sáng đâu, bị vợ đón đường không có thấy chồng đi. Dạ. Rồi đi kêu mẹ chồng tôi đi câu cá bây giờ sao không có thấy. Mỗi lần nó lại 2 lần mà một đêm hồi lúc đêm hôm là không có thấy lên. Dạ. Rồi mới kêu anh em chiêu và riêu luôn. Dạ, đi tìm. Gần 5 giờ rồi sáng này. Dạ. Kêu chiêu và riêu xuống đi cái chỗ là Cầm Câu đó. Dạ. Thì tới thấy nặng đó. Mà thấy cái đường mấy con đó là nó lên đó. Dạ. Ngồi đứng coi luôn á. Đường cũng giống đường lộ người ta chạy xe trời. Cỏ đi đâu mất hết rồi. Rồi mới lại chỗ đó là mới thấy chú tôi nằm đó. Dạ. Kêu lên mở mắt coi.
mà nói không có được. Dạ nói không được luôn hả chú? Nói không có được luôn. 1 năm luôn á. Dạ. Tới cái tháng là gặp con rắn đó đó. Dạ. Là mới cho nói hả chú? Mới cúng kiến chỗ đó. Dạ. Cúng kiến chỗ đó rồi làm phước mới nói được. Dạ. Nói được mà nói không có rành. Dạ. Nói là làm. Ồ, chỉ gặp thôi mà vô tình gặp thôi đó mà còn bị gì Tới mà ổng nói rõ. Dạ. Ông nói nhiều lắm. Con rắn đó tôi sợ con rắn mới tôi xỉu. Con rắn đó là cái xuồng nhỏ hơn. Ồ. Cái xuồng mình bơi á. Dạ. Dạ. Nhỏ hơn. Trời ơi, có đầu nó thấy ghê lắm, mắt nó đơ mới xỉu. Dạ. Nằm một chỗ. 1 năm mới nói chuyện được á. Dạ. Làm phước làm gì đàng hoàng rồi xin cái chỗ là ổng là nằm xỉu đó. Dạ. Làm đồ làm gì lấy đờn đi vấn chỗ đó. Là mới hết hả chú? Mới ổng nói được lại đó. Dạ. Chỉ là vô tình gặp thôi đó chứ mình đâu có cố tình mà còn bị quở gì. Mà không có làm gì ngơi. Mà 1 năm không cho nói luôn hả chú ha? Ghê thiệt. Tới 1 năm đúng Dạ. tới tháng đó luôn. Dạ. Tháng nước lên mới cho nói được. Dạ. Mà tới đó là ông thầy bói đánh số là phải làm cúng kiến cho người ta. Dạ. Để coi ông thầy á. Dạ. Rồi làm phước mời ông sải dỗ nước đọc kinh. Dạ. Làm Nằm bên đất Campuchia hả chú ha? Ghê thiệt. rồi nó lên được có 1 năm mà tới năm 69 rồi máy bay mà B-52 bỏ bơm đây. Dạ. Ô, mấy con này hay, nó biết. Dạ. Nó biết trước mới Nó biết chạy trước nó lên. bỏ đi. Chạy lên có 1 năm mà. Dạ. Rồi B-52 bỏ núi, mình núi nào cũng bỏ. Dạ. Bỏ đạn á. Dạ. Bum binh. Ghê hết chú ha. Rồi mấy con nó biết hơn con người nữa ha. Dạ. Biết trước mọi sự việc. Dẫn đi hết trơn. Ghê.